Chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ cùng làm quen với các loài động vật sống trong rừng nhé. Con hổ. Con hổ. Con sư tử. Con sư tử. Con hươu. Con hươu. Con nai. Con nai. Tê tê. Tê tê. Con khỉ. Con khỉ. Tinh tinh. Tinh tinh. Con rắn. Con rắn. Con chăn. Con chăn. Con thỏ. Con thỏ. Con cáo. Con cáo. Chó sói. Chó sói. Con gấu. Con gấu. Con voi. Con voi. Con báo. Con báo. Lợn rừng. Lợn rừng. Con nhím. Con nhím. Linh dương. Linh dương. Tê giác. Tê giác. Bò rừng. Bò rừng. Con sóc. Con sóc. Con ngựa. Con ngựa. Cú mèo. Cú mèo. Con chim. Con chim. Đại bàng. Đại bàng. Con ếch. Con ếch. Hà mã. Hà mã. Cá sấu. Cá sấu. Video đến đây là hết rồi. Xin mời các bé nhấn subscribe để đăng ký kênh và xem nhé.